Nếu một con khủng long T-Rex thật sự xuất hiện ngay giữa thành phố hiện đại, thì con người chúng ta sẽ làm gì? Dùng dao, súng hay phải mang cả xe tăng ra đối phó? Hôm nay, chúng ta cùng thử đặt ra một giả thuyết điên rồ nhưng siêu thú vị. Nếu T-Rex sống lại, liệu nhân loại có thể đánh bại nó không? Và nếu bạn thích kiểu video giả tưởng khoa học như thế này, đừng quên bấm like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo nha. Mỗi lượt ủng hộ của bạn là động lực khổng lồ giúp mình tiếp tục làm những video hấp dẫn hơn. Trước hết, cần nói rõ, đây hoàn toàn là một video giả thuyết mang tính giáo dục và giải trí, không có bạo lực thật. Chỉ là chúng ta cùng nhau tìm hiểu sức mạnh thật sự của sinh vật huyền thoại này, Tyrannosaurus Rex, hay gọi tắt là T-Rex. T-Rex là một trong những loài khủng long ăn thịt lớn nhất từng tồn tại. Dài khoảng 12 mét, cao tới 4 mét tính từ hông, nặng từ 8 đến 10 tấn, tức là tương đương một chiếc xe buýt to. Lực cắn của nó được ước tính lên tới 35 đến 60 nghìn Newton, mạnh gấp 6 lần so với cá mập trắng khổng lồ. Một cú cắn duy nhất có thể nghiền nát xương của con mồi như bánh quy giòn. Răng của nó dài tới 30 cm, to gần bằng con dao rựa. Đúng rồi, một con T-Rex cười là thấy toàn dao nhọn trong miệng luôn. Chúng có thị lực cực tốt, khứu giác nhạy, tốc độ di chuyển lên đến 20 đến 25 km/h. Khá nhanh nếu bạn nghĩ nó nặng cả chục tấn. Bây giờ, thử xem chúng ta có cơ hội nào không nhé. Da T-Rex không chỉ dày, nó còn được bao phủ bởi vảy sừng cứng, có thể dày vài cm. Bên dưới là một lớp mỡ và cơ siêu chắc. Thậm chí, một viên đạn nhỏ bắn vào có khi chỉ làm trầy da thôi. Xương của nó thì dày và rỗng, vừa nhẹ vừa siêu bền, giống kiểu ống thép sinh học. Nên tóm lại, trừ khi bạn có pháo trong tay, còn không thì tốt nhất là chạy. Dao và kiếm. Thử tưởng tượng bạn cầm dao ra đối đầu T-Rex. Nghe thôi đã thấy không ổn rồi đúng không? Lớp da và cơ dày vài chục cm thì dao chỉ như gãi ngứa. Ngay cả kiếm, dù là kiếm samurai bén nhất, cũng khó mà xuyên qua nổi lớp cơ khổng lồ đó. Nên xin chia buồn, vũ khí cận chiến bị loại ngay vòng gửi xe. Súng lục và súng trường. Súng ngắn hay súng lục, thật ra chỉ có tác dụng nếu bạn muốn làm T-Rex tức giận thêm. Còn súng trường, ví dụ súng tấn công hay súng săn mạnh, có thể gây tổn thương nhẹ nếu trúng đúng chỗ yếu, nhưng để hạ gục thì gần như bất khả thi. Bạn phải bắn trúng não hoặc tủy sống, mà thử hỏi làm sao bạn lại có thể đứng yên ngắm khi một con quái vật 10 tấn đang lao tới chứ? Súng hạng nặng, súng chống vật thể. Lúc này, con người bắt đầu chuyển sang đồ nặng đô hơn, như anti-material rifle hay súng bắn tỉa hạng nặng. Loại này có thể xuyên được giáp thép, nên xác suất làm tổn thương T-Rex cao hơn, nhất là nếu trúng đầu hoặc cột sống. Tuy nhiên, đừng quên, đầu T-Rex to, nhưng xương sọ nó dày như bức tường bê tông. Cho nên dù có bắn trúng, khả năng làm nó gục ngay vẫn rất thấp. Nói cách khác, chỉ làm nó chú ý đến bạn trước khi bị ăn. Xe bọc thép, xe tăng. Rồi, giờ thì nghiêm túc. Xe tăng là lựa chọn hợp lý hơn. Một viên đạn pháo cỡ lớn có thể xuyên qua xương, gây tổn thương nghiêm trọng, hoặc chí ít cũng khiến T-Rex bị choáng. Nhưng đừng quên, nó nhanh và to. Nếu bạn bắn trượt, T-Rex có thể cắn nát nòng pháo hoặc quật đổ xe tăng bằng cú hút 10 tấn lực. Nên trong tình huống thực tế, cần nhiều xe tăng phối hợp, chứ một chiếc đơn độc coi như toang. Pháo và vũ khí hạng nặng. Còn nếu quân đội ra tay, pháo, tên lửa, thậm chí bom tầm ngắn sẽ là lựa chọn cuối cùng. Về lý thuyết, hỏa lực diện rộng có thể hạ gục T-Rex,
nhưng bạn sẽ phải đánh đổi cả nửa khu phố. Và nếu bạn định dùng thứ như máy bay chiến đấu hay UAV thì xin chúc mừng. Nó là endgame của T-Rex. Nói cách khác, nó không thua vì yếu, mà thua vì công nghệ hiện đại của con người. Phi ri án, phi bạo lực. Nhưng có một cách nhân văn hơn. Thay vì tiêu diệt, ta có thể bắt sống hoặc vô hiệu hóa. Dùng thuốc gây mê liều cao, bẫy trọng lực, lưới titan hoặc dẫn dụ nó ra khỏi khu dân cư. Tuy tốn công hơn, nhưng ít rủi ro hơn rất nhiều. Tưởng tượng một T-Rex thật bị nhốt trong khu bảo tồn, vừa an toàn, vừa là cơ hội nghiên cứu khoa học cực kỳ quý giá. Tóm lại, T-Rex là một cỗ máy săn mồi hoàn hảo của tự nhiên. Dao, kiếm, súng nhỏ đều vô dụng. Cần hỏa lực hạng nặng hoặc chiến thuật phối hợp nếu muốn chiến thắng. Và có lẽ, lựa chọn khôn ngoan nhất vẫn là chạy thật nhanh. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Đừng quên like, đăng ký kênh và bình luận bạn muốn mình làm tiếp phần nào. Ví dụ, nếu T-Rex đấu với 1.000 người thì ai sẽ thắng? Hay nếu T-Rex với King Kong, Gorilla? Hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo.